Chạy chậm chút, tảng đá phía trước hơi trơn. Đừng ngã. Thỉnh thoảng đi chìm cánh cụt nhỏ đến hút nước. Lạnh và thoải mái. Đó là dòng suối. Tôi phải đi dẫm nước. Bỏ qua chuyển nhà. Lạnh quá. Hấp thụ nước rất thoải mái. Gu gu gaga. Chim cánh cụt nhỏ. Chúng ta chơi bắn tung tóe đi. Đừng bắn vào mắt nữa. Hoàng Lệ Kỳ. Dương Kỳ La. Cẩn thận ngã. Nếu ướt sẽ bị lạnh. Anh trai chờ một chút. Nhìn chị gái tôi xem. Tảng đá này mịn màng quá. Gu gu như một quả trứng nhỏ. Tình cơ cảm thấy mảnh này của tôi lớn hơn và mịn màng hơn. Đẹp quá, chúng ta sẽ nhặt nó về. Đặt trên bàn làm đồ trang trí đi. Chơi mệt rồi. Lau sạch giọt nước. Đừng lạnh. Hôm nay trời vui lắm. Lần sau còn phải dẫm nước nữa. Gu gu gaga. Cục châu Âu lần sau lại đến. Con phải nhặt thêm những viên sỏi đẹp nữa. Hoàng hôn sắp xuống núi rồi. Về nhà thôi. Ngày mai lại đến chơi nhé. Về nhà và đặt những viên sỏi lên bàn. Và đặt tên cho anh ta. Gu gu gaga. Hoa cúc. Viên sỏi của tôi tên là cầu vồng nhỏ. Đẹp như vương miện cầu vồng chúng tôi đã làm trước đây. Hôm nay hơi nóng. Hãy làm đồ uống lạnh nào. Tôi muốn uống nước đá ngọt. Gu gu gaga. Ô dân kỳ, tôi mang theo chanh và bạc hà. Sẽ rất sảng khoái. Ô, nước chanh hơi chua. Chúng tôi đặt ít hơn một chút. Thêm một chút cam đường nữa. Bạc hà muốn đặt một miếng. Như vậy mới thơm. Sắp xong rồi. Khuấy đều là có thể uống. Thơm quá, có mùi chanh và mùi bạc hà. Máy bay không người lái, tôi nóng lòng muốn uống. Đá ngon, ngọt quá, ngon quá. Gu gu gaga. Hoa cúc đỏ siêu tươi. Uống xong sẽ không còn nóng nữa. Uống từ từ đừng bị sặc. Không đủ, chúng tôi sẽ làm lại. Hoàng Lương, bạn cũng uống một chút. Rất ngon. Di nhân kiệt. Ngày mai chúng ta còn phải làm nước đá. Muốn thêm dâu tây phải không? Thêm dâu tây. Thêm củ việt quất nữa. Gu gu gaga. Được. Ngày mai chúng ta chuẩn bị xong dâu tây và củ việt quất rồi không làm nữa. Cùng một loại nước đá. Uống xong nước đá. Có phải hơi buồn ngủ không? Chúng ta dựa vào một chút đi. Hơi buồn ngủ. Ở với chị gái một lát. Gu gu gaga. Bất kể kết thúc,